Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong một video học tiếng Anh qua bài hát cùng với Ki. Và trong bài học này chúng ta sẽ cùng hát ca khúc Photograph của Ed Sheeran nhé. Một bài hát vừa dài, quãng rộng lại còn siêu rộng nữa. Thế nên là để làm cho bài hát này có thể dễ dàng hơn và ai cũng thể hát được, thì bài học này chúng ta sẽ hát ở giọng son trưởng, có nghĩa là cao hơn khá là nhiều đấy so với bản gốc của Ed Sheeran. Nhưng chúng ta sẽ hát cả bài ở cùng một quãng, sẽ không lên cả một quãng 8 giống như là trong bản gốc nữa. Ok, Ki phải giải thích như vậy không phải kiểu bạn nào lại vào bảo ôi, chị Ki đánh sai tông rồi kìa. Anyway, tiêu đề photograph thì mình có thể dịch là gì ạ? Tấm hình, bức ảnh. Rất đơn giản đúng không nào? Và bây giờ thì Ki sẽ hát các bạn nghe trang đầu tiên luôn nhé. Ok. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Rồi, tất nhiên là khi mà thay đổi tông như thế này thì cái màu sắc của bài hát ấy, cái gọi là cái cảm xúc chung nó cũng hơi khác một chút. Nhưng mà it's okay nha, nghe nó sẽ kiểu tươi vui hơn. Loving can hurt. Tình yêu có thể gây đau khổ. Loving can hurt sometimes. Đôi khi tình yêu cũng có thể mang đến những khổ đau. But it's the only thing that I know. Nhưng đó là điều duy nhất mà anh biết. When it gets hard. Khi tình yêu trở nên khó khăn hơn. You know it can get hard sometimes. Em biết đấy, tình yêu đôi khi có thể đầy khó khăn, trắc trở. It is the only thing that makes us feel alive. Nhưng đó là điều duy nhất mà khiến cho chúng ta cảm thấy mình như đang sống. Phần ngữ âm có gì ạ? Loving can hurt. Các bạn lưu ý âm er này, hurt. Loving can hurt sometimes, âm cuối, sometimes. But it's, nối, the only thing that I, nối tiếp. When it, nối này, when it gets, âm cuối, hard. You know it, nhắm. Can get hard sometimes. Các bạn lưu ý từ hard nhé. Mình có âm r. Hard, hard. Sometimes it is. Nối này. It is the only thing that makes us feel alive. Chỗ này mình có hai cái nối âm là makes us. Makes us. Và feel alive. Feel alive. Nối này. Feel alive. Các bạn lưu ý âm cuối nhé. Hai phát. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. Good, nhanh hơn nào. Hai ba. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. Good job. Và chúng ta tiếp tục với bốn dòng tiếp theo, nhạc cũng tương tự. Và các bạn lưu ý nhé, từ hard ở đây thì mình hơi có cái phần luyến một chút. Để ý này. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Cả từ alive mình cũng luyến đúng không nào? Một lần nữa và nhanh hơn nhá. Bốn dòng này thôi. Hai, ba. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Well done. Nào chúng ta xem trang tiếp theo. Đây, Ki hát ha. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. Hay ơi là hay luôn ấy. We keep this love in a photograph.
Chúng ta giữ tình cảm này, tình yêu này trong một tấm hình, một bức ảnh. We made these memories for ourselves. Chúng ta biến những kỷ niệm này, lưu giữ những kỷ niệm ấy cho riêng chúng mình. Where our eyes are never closing, nơi mà đôi mắt của chúng ta chẳng bao giờ nhắm lại. Hearts are never broken, và con tim thì không bao giờ tổn thương, tan vỡ cả. Time's forever frozen still. Và thời gian thì như ngưng đọng mãi mãi. Rồi, ở đây có từ still, các bạn để ý với âm i ngắn nhé. Still, still. Nó mang nghĩa là kiểu đứng im luôn ấy. Thời gian thì bị đóng băng. Đây là tên phim hoạt hình đây đúng không ạ? Thời gian thì mãi mãi đóng băng, kiểu đứng im luôn, ngưng đọng. Rồi, chúng ta xem phần ngữ âm này. We keep this loving, mình nói. We keep this loving a photograph. Các bạn lưu ý đây là âm ở cuối nhé. We keep this love in a photograph. We made these. Nhớ này, âm đầu và âm cuối luôn. These memories for ourselves. Mình nói for ourselves. Where our eyes are never closing. Chỗ này nếu mình nói được thì nói, không các bạn không phải nặng nề quá nhé. Where our eyes are never closing. Hearts are never broken. Times forever frozen still. Chỗ này nó hơi xoắn. Forever frozen still. Thì các bạn có thể luyện đọc chậm đã. Forever frozen still. Good job. Nào, bây giờ mình hát nhé. Hai, ba. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing. Hearts are never broken, time's forever frozen still. Amazing, now nhanh hơn. Hai ba. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. Well done. Rồi, qua đoạn điệp khúc này. Đáng lẽ ra thì phần điệp khúc này sẽ phải làm so you can keep me. Đấy, lên hẳn một quãng 8. Nhưng mà như thế thì bài hát hát rất là vất. Nếu chúng ta muốn cái phần điệp khúc mà hát kiểu vừa phải, không bị cao quá, thì phần đầu ấy, cái phần mà chúng ta hai trang vừa rồi mình vừa hát, phải xuống cực kỳ thấp luôn. Thế nên là thôi, phần này chúng ta hát bằng như thế nha. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Đấy, kiểu dễ như ăn bánh luôn. Cái dịch nhá. So you can keep me. Nên em có thể giữ anh inside the pocket of your ripped jeans, ở trong túi của chiếc quần bò rách của em. Holding me closer, giữ anh gần hơn, gần em hơn. Till our eyes meet, cho đến khi mà mắt của chúng ta gặp nhau. Tức là kiểu ví dụ đây là cái tấm hình của anh đúng không ạ? Anh trong này, xong rồi em đây. Thì mang anh, giữ anh tới gần hơn cho đến khi mà mắt chúng ta chạm vào nhau, gặp nhau. Hoặc là mình có thể hiểu theo một cách khác là giữ anh gần hơn cho đến khi mà chúng ta gặp lại. Đấy, cho đến khi mà anh kiểu từ phương xa trở về nhá. You won't never be alone. Em sẽ chẳng bao giờ chỉ có một mình đâu. Wait for me to come home. Đợi anh về nhà nhé. Nói nổi hết da gà luôn các bạn ạ. Rồi, phần ngữ âm mình có gì ạ? So you can keep me inside the pocket of này, nối pocket of your ripped. Chúng ta lưu ý nhé, ripped jeans, số nhiều. Holding me closer till our eyes, nối, hai cái nối âm luôn. Till our eyes meet, you will never. Chỗ này mình nối âm N sang và đọc giống như là từ never vậy. You will never be alone. Nhớ là âm O nhá. Sao mà kia hướng dẫn kỹ thế nhở? You will never be alone. Wait for me to come home. Thì chỗ này á, các bạn có thể đọc theo một trong ba cách. To come home, hoặc là to come home, hoặc là to come home nhá. Wait for me to come home. Thì theo kia hát như vậy là dễ nhất. Anyway,
Mình hát nhỉ. Hai ba. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't never be alone. Wait for me to come home. Rồi, nhanh hơn. Hai ba. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Amazing! Nào chúng ta chuyển sang phần lời 2 luôn nhé các bạn. Mình học một lèo, xong rồi trước khi mà kết thúc bài học thì mình sẽ hát một lần cả bài. Nhớ, nào, phần lời 2. Đi hát các bạn nghe này. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And then it's the only thing we take with us when we die. Phần lời 2 này thì tuy nhạc giống hết phần lời 1 nhưng mà nó hơi khó hơn một chút xíu, bởi vì là nhiều từ hơn, nên có những đoạn mình sẽ phải hát đẩy tốc độ lên. Cái dịch này, loving can heal, đó, ngược lại với phần lời 1 là tình yêu có thể gây đau khổ, thì ở đây tình yêu có thể chữa lành. Loving can mend your soul, câu này hay ơi là hay luôn ấy. Tình yêu có thể biến tâm hồn của bạn trở nên thánh thiện hơn, hoặc là chữa lành tâm hồn thì kiểu giúp ai đó từ xấu xa trở nên tốt đẹp. Cái này nó như kiểu là sửa chữa ấy các bạn, hoặc là kiểu như tu tỉnh ấy nhỉ. And it's the only thing that I know. Và đó là điều duy nhất mà anh biết. I swear it will get easier. Các bạn nhớ phần lời 1 có câu là đôi khi tình yêu cũng khó khăn, cũng thử thách không? Thì ở đây Ad nói là gì ạ? Anh hứa, anh thề rằng rồi tình yêu của chúng mình sẽ trở nên dễ dàng hơn. Remember that with every piece of you. Em hãy nhớ lấy điều đó, nhớ trong từng gì ạ? Từng cái mảnh của cơ thể mình. Dịch như thế nó hơi thô nên mình có thể dịch là nhớ điều đó, nhớ nằm lòng hoặc là khắc cốt ghi tâm. And it's the only thing we take with us when we die. Và đó là điều duy nhất chúng ta mang theo khi rời xa cõi đời này. Rồi ngữ âm này, loving can heal, thì các bạn lưu ý nhé, từ này với âm y. Heal, heal, loving can heal, loving can mend your soul, mình nối này, mend your soul, and it's nối, and this the only thing that I know, I swear it will get easier, nối, get easier, remember that with it, nối này, with every piece of ya. Chữ ya này thì chính là you, nhưng mà nghe này thì nó kiểu nó xuồng xã hơn, piece of ya. And it's, nối này, and it's the only thing we take with us when we die. Done, nào chúng ta hát nhé. Rồi đây thì chúng ta sẽ hát đến chỗ no này trước. Chỗ no này thì có thể luyến hoặc không. Trong bản của Ed thì Ed có luyến một chút đấy. Cái dấu luyến của Kỳ không thể nào mà chấp nhận được. Mình hát này. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. No. Đấy, hơi lớn một chút, mình hát nhanh hơn này. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. No. Rồi, và đoạn tiếp theo Ký sẽ hát chậm một lần để cho các bạn nhớ lại được cái cách hát. Nó sẽ hơi kiểu khó khó một tí nhỉ? I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.
And this the only thing we take with us when we die. Và ở đây thì có 3 phần mà chúng ta cần phải lưu ý nhé. Đầu tiên, dễ nhận biết nhất chính là chữ die này, các bạn sẽ cần phải luyến này. When we die. Rồi, phần thứ hai đó là chúng ta sẽ hát hơi nối nhanh một chút giữa cái easier này với cái chỗ remember. Và remember that này thì nó kiểu nhanh nhanh xoắn xoắn chút. Và sau đó là chỗ we take with us này, thì chúng ta cũng sẽ hát nối liền vào nhau, kiểu lẹ lẹ lên một chút, thì các bạn để ý nhá. Rồi chúng ta sẽ cùng hát thật là chậm này. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And this the only thing we take with us when we die. Đó, một lần nữa nào. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. No, I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Done. Nào bây giờ thì chúng ta tiếp tục nào. Trang này sẽ là một cái phần điệp khúc khác, phần lời 2 nha. And if you hurt me, that's okay baby, only words bleed. Inside these pages you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. Rất dễ đúng không nào? And if you hurt me, và nếu như em làm anh tổn thương, em làm anh đau, that's okay baby, điều đó không sao cả em yêu à. Only words bleed inside these pages you just hold me. Sẽ chỉ có những ngôn từ, những từ ngữ dỉ máu ở bên trong những trang giấy đó, những trang mà em như là ôm lấy anh. And I will never let you go. Và anh sẽ chẳng bao giờ để em ra đi cả. Wait for me to come home. Đợi anh về nhé. Ok. Nói. And if you hurt me, that's okay. Nói. Only words số nhiều này. Bleed inside. À chỗ này mình không nói tại vì nó ngắt. Only words bleed inside these pages. Hai âm tiết nhá. Pages. You should hold me and die. Won't never let you go. Wait for me to come home. Done. Rồi, chúng ta hát nhá. And if you hurt me, that's okay baby, only words bleed. Inside these pages you just hold me, and I won't never let you go. Wait for me to come home. Rồi, chúng ta còn hai trang nữa. Và nhạc thì tương tự như phần này, tức là nó là những cái phần lời tiếp nữa của điệp khúc. Vậy nên là Ki sẽ hướng dẫn các bạn phần nghĩa và ngữ âm thôi. Ki sẽ không hướng dẫn các bạn cách hát nữa. Bài học của chúng ta cũng khá là dài rồi. You can fit me inside the necklace you got when you were 16. Chúng ta phải dịch hết cả một cái đoạn này luôn. Là gì ạ? Nên em có thể đặt anh vừa ở bên trong chiếc vòng cổ mà em có khi em 16 tuổi. Chúng ta có từ necklace xuất phát từ gì ạ? Từ neck có nghĩa là cổ, bộ phận này của mình ha, necklace, chiếc vòng cổ. Và kiểu vòng cổ ngày xưa có cái phần để chúng ta đặt một bức ảnh vào bên trong đó, nên em có thể đặt vừa hình ảnh của anh vào bên trong chiếc vòng cổ mà em có khi em 16 tuổi. Next to your heartbeat, ở cạnh ngay ở nơi con tim em đập. Where I should be, nơi mà anh nên ở. Keep it deep within your soul, và giữ nó sâu sâu thẳm ở bên trong tâm hồn em. Chúng ta có phần ngữ âm ạ. Necklace you, chúng ta nối này. Necklace you got when you were 16. Chúng ta lưu ý nhé, were 16. Next to your heartbeat, where I should be, keep it deep within your soul. Vậy thôi, chúng ta lưu ý từ này nhé. Soul, soul. Và trang tiếp theo này. When I'm away,
Khi anh đi xa, I will remember how you kissed me. Anh sẽ nhớ mãi cái cách mà em đã hôn anh. Under the lamppost back on 6th Street. Ở dưới ngọn đèn đường ở phía con phố số 6. Hearing you whisper through the phone. Và nghe em thì thầm qua điện thoại. Wait for me to come home. Đợi em về nhà. Alright. Chúng ta có nối này. When I'm awake, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Rồi, xong, không có gì nữa đúng không nào? Vậy là xong nhá, chúng ta đã vừa cùng nhau tìm hiểu phần nghĩa và cách hát của cả bài rồi. Bây giờ để trước khi kết thúc bài học, chúng ta sẽ cùng nhau hát lại một lần cả bài nha các bạn. Ready? 2, 3. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing makes us feel alive. We give this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. And so you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You will never be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You will never be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words bleed. Inside the pages, you just hold me, and I will never let you go. Wait for me to come home. Done. Vậy là chúng ta đã cùng nhau học một bài hát rất hay, rất có ý nghĩa. Và hy vọng rằng các bạn đã học được những từ vựng hay, những cấu trúc thú vị qua bài học này cùng với Ki. Và that's all for today. Thanks so much for watching and see you guys next time. Bye!